Có bao giờ đứng trên đỉnh cao mình từng khát vọng mà dưới chân lại thoáng một khoảng rỗng rất sâu? Đã từng khi nào giữ trong tay điều tưởng là viên mãn mà trong lòng lại lặng lẽ thoáng một nỗi rời rạc khó gọi tên? Và có lúc nào đang bước rất nhanh về phía trước, bỗng chợt nhận ra mình không biết đang rời xa điều gì? Người đời quen nhìn đường thẳng, mọi kế hoạch đều vẽ thành mũi tên hướng tới phía trước, mọi ước vọng đều đặt ở nơi cao hơn, xa hơn, nhiều hơn. Không ai dạy cách đi lui, không ai ca ngợi sự lùi một bước, không ai treo đèn cho con đường trở lại. Nhưng lạ thay, cái gì càng lên cao lại càng dễ gãy. Cái gì càng đẩy lại càng dễ tràn. Cái gì càng cứng lại càng dễ vỡ. Theo cổ thư ghi lại, Đạo Đức Kinh chỉ viết một câu rất ngắn: phản giả đạo chi động. Không giải thích, không luận bàn, không thêm một chữ thừa, chỉ lặng lẽ đặt xuống như một viên đá giữa dòng. Người đọc lướt qua thì thấy đó là nghịch lý. Người dừng lại thì bắt đầu thấy một điều khó chấp nhận. Có thể vận hành của đạo không giống vận hành của tham vọng. Khi mũi tên bay hết tầm, nó bắt đầu rơi. Khi ngày dài nhất đi đến tận cùng, bóng đêm đã trở phía sau. Khi tiếng reo vui vang đến đỉnh điểm, khoảnh khắc tàn phai đã ở rất gần. Mọi cực thịnh đều ẩn một bước quay. Nhưng con người vì chỉ yêu chiều đi lên nên gọi quay về là lùi bước. Vì chỉ tôn thờ tăng trưởng nên gọi giảm xuống là mất mát. Vì chỉ tin vào tiến tới nên không nhận ra có một con đường khác đang vận hành ngay trong từng nhịp thở. Nếu thật sự lắng xuống một chút, có thể sẽ thấy hơi thở vào không ở mãi trong lồng ngực, nước dâng không ở mãi bờ cao, mùa xuân không giữ mãi màu non. Tất cả đều quay, tất cả đều trở. Vậy mà lòng người lại chỉ muốn giữ một nửa của vòng tròn. Có phải chính vì thế mà khổ sinh? Có phải chính vì không chịu quay nên mới lạc? Và nếu đạo vận hành bằng sự trở lại, thì điều khó nhất trên đời không phải là bước thêm một bước, mà là dám dừng lại để nhận ra mình đã đi quá xa. Phản không phải chống, không phải nghịch, không phải phủ định. Phản là trở về nơi chưa từng rời. Nhưng nếu chưa từng nhìn sâu vào cách mình đang tiến, liệu có nhận ra có những bước tiến chỉ là một vòng lặp rất dài? Khi câu hỏi ấy vừa khẽ chạm, một điều tưởng như chắc chắn có thể bắt đầu lung lay. Và ngay trong chỗ lung lay đó, mạch vận hành thầm lặng của đạo đã hé mở. Phản giả đạo chi động. 5 chữ ngắn nhưng mở ra một vòng trời đất. Lão Tử không giảng nhiều về đạo bởi đạo không nằm trong lời giảng. Ngài chỉ ra một dấu hiệu. Hãy nhìn cách nó vận hành. Vận hành ấy không thẳng, không tiến mãi, không tích lũy vô hạn, mà như cung tròn kéo căng, đến cực điểm thì tự buông. Người đời tin vào tăng quyền lực, tăng danh vọng, tăng sở hữu, nhưng trời đất lại dạy một điều khác. Trăng tròn rồi khuyết, nước đầy rồi rút, nóng cực sinh lạnh, cứng quá hóa gãy, không phải vì nghịch lại mà vì đã đến cực. Cực là nơi hình tướng không còn chỗ để đi tiếp, và khi hình tướng không còn chỗ tiến, đạo mở một lối khác, lối quay về. Theo cổ thư ghi lại, cái gọi là phản không phải đối đầu, không phải phủ định, cũng không phải quay lưng. Phản là trở về gốc, cây cao bao nhiêu, rễ phải sâu bấy nhiêu, dòng chảy xa đến đâu, nguồn vẫn là khởi điểm. Con người nếu chỉ hướng ra ngoài mà không biết hướng vào trong, thì mọi tiến bộ chỉ là kéo dài khoảng cách với bản căn. Vì thế, phản không phải đi ngược chiều người khác, mà là quay lại chiều sâu của chính mình. Đạo Đức Kinh từng viết: vật tráng tắc lão. Mọi thứ khi đến mức cường tráng đã bắt đầu đi về phía suy. Không phải lời bi quan, mà là lời cảnh tỉnh. Khi đạt đến cực thịnh, con người thường quên mất vòng quay, quên rằng thành công cũng nằm trong chu trình, quên rằng đỉnh cao chỉ là một điểm cong, quên rằng nắm giữ quá lâu chính là mầm mất đi. Chính ở chỗ quên ấy, khổ bắt đầu hình thành. Đạo không thiên vị suy hay thịnh, không ưu ái được hay mất, không chọn tiến hay lùi. Đạo chỉ vận hành cân bằng. Như chiếc cân vô hình giữa trời đất, khi một bên nặng quá, bên kia tự động nâng lên. Nếu con người cưỡng lại vòng quay ấy, muốn giữ mãi thịnh mà không chấp nhận suy,
muốn giữ mãi xuân mà không nhận thu, thì tự mình chống lại nhịp thở của trời. Và khi chống lại nhịp thở ấy, tâm bắt đầu mệt. Phản vì thế không phải một hành vi cưỡng ép, mà là một tuệ giác. Tuệ giác rằng mọi thứ đều đang trở. Mọi tham cầu nếu không tự biết dừng, sẽ bị buộc phải dừng. Mọi bám chấp nếu không tự biết buông, sẽ bị hoàn cảnh buông thay. Người thuận đạo không đợi đến lúc gãy mới biết mềm, không đợi đến lúc mất mới biết đủ, không đợi đến lúc rơi mới biết quay đầu. Có người hỏi, vậy có phải mọi tiến bộ đều vô nghĩa? Không, tiến vẫn cần, hành vẫn cần, tạo dựng vẫn cần. Nhưng tiến mà không biết quay thì thành cực đoan, hành mà không biết dừng thì thành quá độ, tạo dựng mà quên gốc thì thành rỗng ruột. Đạo không phủ nhận vận động. Đạo chỉ nhắc rằng mỗi vận động đều mang sẵn mầm trở lại. Nhìn sâu vào chữ phản sẽ thấy một tầng nghĩa khác, trở về bản sơ. Con người sinh ra vốn tĩnh nhưng lớn lên trong vọng tưởng, vốn đủ nhưng tin rằng mình thiếu, vốn tròn nhưng chạy theo những góc cạnh bên ngoài. Sự quay trở sâu nhất không phải là quay hướng bước chân, mà là quay ánh nhìn, từ ngoài vào trong, từ hơn thua vào tự biết, từ nắm giữ vào buông nhẹ. Khi hiểu được mạch vận hành này, sẽ thấy thịnh không đáng kiêu, suy không đáng sợ, được không cần say, mất không cần hoảng, vì tất cả chỉ là đường cong trên một vòng quay rộng lớn hơn. Và người hiểu phản không tìm cách bẻ cong vòng ấy, mà học cách đi cùng nó. Nhưng điều khó nhất không phải hiểu. Điều khó nhất là chấp nhận rằng bao nhiêu năm qua mình đã tin vào một chiều duy nhất. Nếu đạo vận hành bằng sự quay về, thì mọi nỗ lực chỉ tiến mà không phản có thể đã khiến tâm ngày một xa gốc. Và nếu thật sự dám nhìn lại, có lẽ sẽ thấy không phải cuộc đời đẩy mình vào nghịch cảnh, mà chính nghịch cảnh là bước quay cần thiết để kéo mình trở lại trung tâm. Mạch đạo đến đây mới chỉ hé cửa, bởi hiểu vận hành chưa đủ, còn phải thấy nó trong từng lát cắt của đời sống, nơi thành bại, nơi hơn thua, nơi một ý niệm tưởng là chắc thật đang chờ được xoay lại. 1. Cực thịnh là mầm của suy. Đó không phải lời đe dọa, mà là luật âm thầm của vòng quay. Theo cổ thư ghi lại, Lão Tử từng viết trong Đạo Đức Kinh: vật tráng tắc lão, thị vị bất đạo. Khi một vật đạt đến độ cường tráng, đã bắt đầu đi về phía già yếu. Không ai thấy sự chuyển ấy trong khoảnh khắc, vì chuyển động của phản không ồn ào. Nó không báo trước bằng tiếng động, chỉ lặng lẽ đổi chiều ngay trong lúc thịnh nhất. Có một vị quân vương thời cổ, khi quốc lực đạt đến đỉnh cao, quân đội đông đảo, kho tàng đầy ắp, thiên hạ thần phục, triều thần tung hô, đây là thời đại vững bền nhất. Nhưng bậc lão thần chỉ lặng im. Người trẻ nhìn thấy đỉnh cao, người già nhìn thấy điểm cong. Đỉnh cao ấy không còn chỗ để tăng thêm, và khi không còn chỗ để tăng, mọi tăng trưởng đều trở thành gánh nặng. Trong tự nhiên cũng vậy. Cây lớn quá nhanh, thân gỗ rỗng ruột. Nước dâng quá đầy, đê vỡ trước bình minh. Lửa cháy quá mạnh, tự thiêu cả chính mình. Không phải vì ai chống lại, mà vì đã vượt khỏi trung hòa. Vượt trung hòa tức là đã rời khỏi đạo. Người đời thường nhầm lẫn giữa cực thịnh và bền vững. Cực thịnh là điểm sáng nhất của đường cong, bền vững là nhịp đi êm giữa vòng quay. Một bên rực rỡ, một bên lặng thầm, nhưng chỉ một bên đi cùng đạo. Có người hỏi, vậy có phải nên sợ thành công? Không, đạo không bảo con người từ chối thịnh. Đạo chỉ nhắc, đừng mê đỉnh, vì mê đỉnh là quên mất vòng. Khi ở trên cao mà tưởng đó là nơi ở mãi, thì bước phản đã bắt đầu dưới chân. Khi đạt được mà tưởng đó là vĩnh viễn, thì mất đã âm thầm hình thành. Có một câu chuyện thiền, một kiếm khách trẻ đánh bại mọi đối thủ, tự tin rằng mình đã đến đỉnh. Ông tìm đến một lão sư ẩn cư, xin truyền thêm tuyệt kỹ. Lão sư không giao kiếm, chỉ mời uống trà. Chén trà rót đầy rồi vẫn tiếp tục rót. Nước tràn ra bàn. Kiếm khách kinh ngạc, đã đầy, sao còn rót? Lão sư đáp rằng, đầy mà còn muốn thêm thì chính là bắt đầu đổ. Kiếm khách im lặng. Trong khoảnh khắc ấy, đỉnh cao trong lòng bắt đầu hạ xuống. Phản không đến khi suy đã hiện hình, phản khởi ngay trong lúc thịnh. Giống như bóng chiều đã bắt đầu dài ra ngay từ giữa trưa, giống như nhựa cây đã chậm lại ngay khi lá còn xanh. Nếu nhìn đủ sâu sẽ thấy
Cực điểm không phải kết thúc, mà là cửa xoay. Và người thuận đạo không đợi đến khi rơi mới học cách hạ mình. Đỉnh núi cao chạm mây, mây lạnh làm đá nứt. Sông xuôi về biển lớn, biển lặng kéo chiều lui. Người đứng nơi chót vót, chỉ một bước là trở về. Nếu chưa từng thấy mầm suy ngay trong thịnh, thì khi suy đến, chỉ còn biết oán than. Nhưng nếu thấy được đường cong ngay trong đỉnh, thì khi vòng quay chuyển hướng, tâm không hoảng. Luận điểm này không để sợ hãi thịnh, mà để nhận ra cực thịnh chỉ là một nhịp của vòng, và vòng ấy không bao giờ đi thẳng. 2. Cái mềm yếu thắng cái cứng mạnh. Không phải vì yếu hơn, mà vì không chống lại vòng quay. Lão Tử từng viết: thiên hạ mạc nhu nhược ư thủy, nhi công kiên cường giả mạc chi năng thắng. Trong thiên hạ không gì mềm yếu bằng nước, nhưng công phá cái cứng mạnh không gì hơn được nước. Người đọc thường chỉ thấy sự so sánh, nhưng người dừng lại mới thấy vận hành. Nước không đối đầu đá, không xô ngã núi, không gào thét tranh hơn, nước chỉ chảy. Và chính vì chỉ chảy mà đá mòn. Cái cứng tin vào sức mình, cái mềm tin vào thời gian. Cái cứng muốn giữ nguyên hình dạng, cái mềm không ngại đổi hình. Cái cứng sợ mất mặt, cái mềm không giữ mặt. Khi đối diện va chạm, cái cứng chọn chống, cái mềm chọn thuận. Chống tức là dừng ngay tại điểm va, thuận tức là đi qua. Có một cây đại thụ giữa đồng hoang, thân cao, rễ sâu, tán rộng. Mỗi mùa gió lớn nó vẫn đứng vững. Bên cạnh là một khóm trúc, mảnh, rỗng, lặng. Một năm bão dữ kéo về, gió rít suốt đêm. Sáng ra đại thụ bật gốc, trúc vẫn còn. Không phải vì trúc mạnh hơn, mà vì trúc biết cúi. Cúi không phải nhục, cúi là hiểu gió. Người đời thường sợ mềm, sợ bị xem là yếu, sợ bị lấn át. Nên khi gặp nghịch cảnh, lập tức dựng tường. Nhưng tường càng dày, áp lực càng lớn. Giống như bàn tay nắm chặt, càng siết càng mỏi. Giống như lời nói cố chứng minh mình đúng, càng nói càng xa người nghe. Cái cứng tưởng mình giữ được hình, thực ra đang tự làm mình dễ gãy. Phản ở đây không chỉ là quay về, mà còn là chuyển từ cứng sang mềm, từ đối đầu sang lặng lẽ, từ tranh hơn sang biết đủ, từ cố giữ sang biết buông. Khi buông không phải mất, mà là rời khỏi điểm va chạm để vòng quay tiếp tục vận hành. Có người hỏi, nếu ai cũng mềm thì thế gian sẽ ra sao? Cổ nhân không bảo bỏ hành động, chỉ bảo bỏ đối kháng. Nước chảy rất mạnh khi cần, nhưng mạnh mà không cứng. Nó có thể nâng thuyền, cũng có thể lật thuyền, nhưng không vì chứng minh, chỉ vì vận hành. Giọt nước không lời đêm đêm gõ vào vách đá. Đá không chịu lùi, ngàn năm tự hóa bụi. Mềm không thắng bằng lực mà thắng bằng không chống. Khi hiểu được điều này sẽ thấy không phải yếu nên thua, không phải mạnh nên thắng. Thua hay thắng đều nằm trong vòng quay. Cái cứng giữ một chiều, cái mềm đi được nhiều chiều. Và vì đi được nhiều chiều nên không mắc kẹt. Phản không ép đời phải đổi. Phản đổi cách mình đứng trước đời. Từ thẳng thành cong, từ chấp thành lỏng, từ căng thành nhu. Và khi nhu đủ, không còn gì để gãy. Người thuận đạo không cố làm mềm, chỉ thôi làm cứng. Ngay trong khoảnh khắc thôi trống ấy, vòng quay của đạo đã trở lại giữa tâm. 3. Quay về gốc không phải lùi bước, mà là giữ trung tâm giữa vòng xoay. Trong đạo Đức Kinh, Lão Tử từng dạy, phục quy kỳ căn. Mọi sinh trưởng rực rỡ đến đâu, cuối cùng đều trở về gốc. Gốc không phô trương, gốc không hiển lộ, gốc không tranh ánh sáng với cành lá. Nhưng nếu rời gốc, mọi xanh tươi chỉ còn là tạm bợ. Người đời đi xa rất giỏi, đi xa trong kiến thức, đi xa trong thành tựu, đi xa trong sở hữu. Nhưng càng đi xa, càng khó nhớ mình khởi từ đâu. Và khi quên khởi điểm, mọi phương hướng đều trở nên mù mịt. Không phải vì thiếu đường, mà vì mất tâm điểm. Có một người học giả đọc hết sách trong thiên hạ, biện luận khắp nơi, không ai thắng nổi. Một ngày kia, ông gặp một ẩn sĩ. Học giả hỏi, làm sao để đạt đến tri thức tối cao? Ẩn sĩ không đáp, chỉ đưa ông ra bờ giếng cạn. Dưới đáy giếng, một mặt nước nhỏ phản chiếu bầu trời. Ẩn sĩ nói rằng, muốn thấy trời không cần trèo lên cao, chỉ cần mặt nước đủ lặng. Học giả cúi nhìn bóng mình. Lần đầu tiên, ông thấy khoảng ồn ào trong tâm. Tri thức đưa ông đi rất xa, nhưng chưa từng đưa ông quay về. Phản ở tầng sâu nhất là phản chiếu,
là ánh sáng quay lại soi nguồn sáng, là bước chân dừng lại giữa đường, không phải để lùi mà để nhớ mình đang đi vì điều gì. Người không biết quay về dễ lạc trong chính thành công của mình. Người không biết dừng lại dễ đánh mất điều ban đầu rất giản dị. Cổ nhân nói, tri túc giả phú, biết đủ mới là giàu. Giàu không vì nhiều thêm, giàu vì không còn thiếu, mà không thiếu chỉ khi đã trở về bản căn. Bản căn ấy không nằm ở ngoài, không nằm trong tiếng vỗ tay, không nằm trong bảng ghi công. Nó nằm nơi tâm chưa bị xô lệch bởi hơn thua. Chim bay nghìn dặm, cuối ngày tìm tổ cũ. Mây trôi muôn hướng, tạnh rồi tan vào hư. Người đi trăm lối, đến lặng mới thấy nhà. Quay về không phải rời bỏ thế gian. Quay về là giữ một điểm bất động giữa mọi chuyển động. Giữa khen và chê không dao động. Giữa được và mất không nghiêng lệch. Giữa thịnh và suy không quên vòng quay. Khi tâm có gốc, ngoài kia dẫu biến, bên trong vẫn yên. Có người sợ rằng quay về sẽ mất động lực. Nhưng thực ra chỉ người biết quay về mới đi xa mà không lạc. Vì đi từ gốc, mỗi bước đều có nguồn. Vì đứng nơi trung, mọi đổi thay chỉ là lớp sóng ngoài mặt. Phản vì thế không dạy con người bỏ hành trình, mà dạy giữ la bản. Không dạy thu mình khỏi đời, mà dạy không đánh rơi chính mình giữa đời. Và khi quay về đủ sâu, sẽ thấy thịnh không làm say, suy không làm sợ, mềm không làm yếu, cứng không làm mạnh. Mọi đối đãi chỉ là lớp vỏ của vòng quay, còn ở trung tâm, đạo lặng lẽ vận hành, không tiến, không lùi, chỉ tròn. Vòng tròn ấy không nằm trên giấy, nó nằm trong một lời nói sắp bật ra, trong một quyết định rất nhỏ, trong một bước chân giữa đời thường. Nếu không đem về đời sống, mọi hiểu biết chỉ là bóng nước, và bóng nước không giữ được hình lâu. Hiểu vòng quay là một chuyện, sống cùng vòng quay là chuyện khác. Nếu phản chỉ dừng ở lời hay ý đẹp, thì vẫn còn đứng ngoài đạo. Chỉ khi phản thấm vào từng việc nhỏ mỗi ngày, mạch vận hành ấy mới thực sự mở lối. Khi lời nói sắp bật ra để chứng minh mình đúng, hãy thử lùi lại nửa nhịp. Không phải để thua, mà để xem điều gì đang bị bảo vệ. Nếu chỉ là một danh xưng, một cái tôi đang nóng, thì im lặng một chút chính là phản. Im lặng ấy không yếu. Nó giữ cho mối quan hệ không gãy, giữ cho lòng không thêm nặng. Một bước lùi trong lời nói có thể là một bước tiến trong hiểu nhau. Khi công việc đang thuận lợi, mọi thứ đều trôi chảy, hãy tự hỏi có điều gì đang được bỏ quên. Thành công thường làm người ta quên kiểm lại gốc, quên hỏi vì sao mình bắt đầu, quên giữ sự giản dị ban đầu. Chính lúc đang thịnh là lúc nên tự hạ một bậc, không phô trương, không tự mãn, không tăng thêm điều không cần. Đó là phản trong thịnh. Như giữ cho bát nước luôn còn một khoảng trống để khỏi tràn khi rung nhẹ. Khi gặp nghịch cảnh, điều đầu tiên thường là chống lại, chống hoàn cảnh, chống người khác, chống cả chính mình. Nhưng thử đổi một nhịp nhìn, nghịch có phải chỉ là bước quay, có điều gì trong mình đã đi quá một chiều, có sự căng nào đã kéo quá lâu. Nếu dám nhìn vào đó, nghịch cảnh không còn là kẻ thù, nó trở thành tín hiệu để quay lại trung hòa. Trong gia đình, khi mối quan hệ bắt đầu xa cách, đừng cố tăng thêm lời giải thích, hãy giảm tranh luận, giảm phán xét, giảm những điều tưởng là cần nói. Giảm không phải mất, giảm là tạo khoảng cho lắng nghe. Chính khoảng ấy là nơi vòng quay đổi chiều. Trong tâm mình cũng vậy. Khi tham muốn dâng cao, đừng vội chạy theo. Hãy hỏi điều này có đưa mình xa gốc không? Khi buồn bã kéo dài, đừng cố xua đuổi. Hãy nhìn xem có điều gì đang cần quay về. Phản trong tâm không phải ép mình trở thành ai khác, mà là thôi chạy quá xa khỏi bản nhiên. Có người nghĩ sống theo phản sẽ làm mình chậm lại. Thực ra nó làm mình vững hơn. Vững vì không leo mãi một phía, vững vì biết lúc nào nên hạ, vững vì không sợ đổi chiều. Người không biết quay, đến khi buộc phải quay thì hoảng. Người quen quay, khi vòng đời chuyển hướng chỉ thấy đó là một nhịp tự nhiên. Minh triết này không nằm ở điều lớn lao, nó nằm ở nhịp rất nhỏ. Bớt một lời hơn thua, nhẹ một mong cầu, lùi một bước tranh chấp, dừng một ý nghĩ cực đoan. Mỗi bớt ấy là một lần trở về trung tâm, mỗi nhẹ ấy là một lần vòng quay được cân lại. Sống như vậy không cần rút khỏi đời, vẫn làm việc, vẫn yêu thương, vẫn nỗ lực. Nhưng trong mọi nỗ lực, giữ một khoảng quay về. Trong mọi thành tựu, giữ một bước hạ xuống. Trong mọi mất mát,
giữ một niềm tin rằng vòng quay chưa từng dừng lại. Khi phản trở thành hơi thở, đời không còn là đường thẳng phải chinh phục, mà là vòng tròn để đi cùng. Và ngay giữa vòng ấy, con người không còn chạy quá xa, cũng không còn sợ đổi chiều, chỉ lặng lẽ giữ trung tâm để đạo tự vận hành qua từng ngày bình thường nhất. Đường đời nhìn tưởng dài, kỳ thực chỉ là những khúc quanh nối nhau, có khúc lên cao, có khúc hạ thấp, có đoạn rực rỡ ánh mặt trời, có đoạn chìm trong bóng tối, nhưng chưa từng có đoạn nào thoát khỏi vòng quay. Phản giả đạo chi động. Câu chữ ấy không đòi tin, không buộc hiểu, chỉ lặng lẽ chờ một lần nhìn sâu. Khi nhìn đủ sâu sẽ thấy không phải đời làm mình khổ, mà vì muốn giữ một nửa của vòng tròn. Muốn thịnh mà không suy, muốn được mà không mất, muốn tiến mà không quay. Chính chỗ muốn ấy làm tâm căng, và chính khi thôi muốn giữ một chiều, vòng quay bắt đầu nhẹ lại. Nếu hôm nay đang ở đỉnh cao, hãy tự hạ một bước trong lòng. Nếu hôm nay đang ở đáy sâu, hãy nhớ rằng đường cong đã chạm điểm quay. Nếu hôm nay đang tranh hơn thua, hãy thử lùi nửa bước, không phải để thua, mà để không rời khỏi gốc. Đạo không cần được bảo vệ, đạo chỉ cần được nhận ra trong hơi thở vào ra, nhận ra trong lúc lời sắp bật khỏi môi, nhận ra trong khoảnh khắc muốn giữ thật chặt. Chỉ cần một lần dừng lại đủ sâu, sẽ thấy vòng quay chưa từng chống lại mình, nó chỉ đang mời trở về. Có thể từ hôm nay, mỗi khi đứng trước một chọn lựa, không hỏi nên tiến hay lùi, mà hỏi điều này có giữ được trung tâm không? Mỗi khi lòng căng lên vì được mất, không hỏi làm sao giữ mãi, mà hỏi đã đến lúc quay chưa? Nếu những dòng này chạm vào một nhịp rất nhỏ trong tâm, hãy giữ nhịp ấy lại. Không cần vội vàng, không cần thay đổi ồn ào, chỉ cần trong một tình huống sắp tới, thử bớt một bước căng, thử mềm một lời nói, thử quay về một khoảng lặng. Có thể ngay trong khoảnh khắc rất nhỏ đó, vòng quay của đạo đã vận hành qua mình. Và khi biết quay về đúng lúc, đường đời dẫu cong cũng không còn làm lạc. Chỉ còn một vòng tròn lặng lẽ, trong đó người và đạo không còn hai hướng khác nhau. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng Ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.